trời đang rất gió, chứ vậy các nghệ sĩ khi biểu diễn với những cái buổi diễn trên không chắc chắn độ an toàn và độ tự tin sẽ không đạt được tới đỉnh cao. Những trang phó các bạn phía dưới đây ạ. Vâng, kính thưa quý vị, và ngay sau động tác này là một động tác cực kỳ khó khăn và mạo hiểm, là Khánh Linh sẽ phải tìm đủ mọi cách để có thể luồn nách chu thân hình to lớn của mình qua chiếc khung xe nhỏ bé, bồng bềnh và chồng chành chứ không. Một trong ngày nắng sẽ có ngày mưa, mà đến câu tức lần bị thất bại, liệu Khánh Linh có thể thành công được động tác tại sân khấu xiết ngoài trời hay không? Điều đó phụ thuộc vào khả năng và nghị lực của bản thân. Nhất là sự ủng hộ quý vị khán giả trong buổi diễn tối đêm nay. Các cụ chúng ta thường nói đầu xuôi đến mới đọt. Bây giờ thì Khánh Linh sẽ từ từ và rất từ từ để có thể luồn nách đôi chiếc đầu của mình qua trước, sau đó mới tới thân hình to lớn đằng sau. Nhưng còn thân hình to lớn đằng sau thì sao? Khánh Linh đang thiệt tiến thoái nước Nam, trôi qua đã khó rồi, nhưng trôi ngược lại còn khó hơn. Chỉ cần những sơ suất rất nhỏ xảy ra, Khánh Linh ngã từ độ cao đổ xuống. Với những tư thế ngã không phản xạ, sự cố kinh nghiệm xảy ra rất nguy hiểm.
hình đá rất thành công.